Chào mừng quý vị đang đến với kênh VN YouTuber. Quý vị thân mến, hiện nay tôi đang bị đau họng. Do vậy xin thông cảm là trong video này chất lượng giọng không được tốt. Thưa quý vị, hôm mùng 1 tháng 8, một nhóm nhỏ người dân Philippines đã kéo đến biểu tình trước cửa Đại sứ quán Việt Nam tại Manila. Các biểu ngữ của họ viết rằng phản đối Việt Nam quân sự hóa ở quần đảo Trường Sa, mà họ gọi là nhóm đảo Calayan. Trong quá trình biểu tình, một số người đã đốt những cờ đỏ sao vàng được làm bằng giấy bìa. Phản ứng với sự kiện này, người phát ngôn Ngoại giao Việt Nam hôm mùng 3 tháng 8 nói rằng lá cờ đỏ sao vàng là quốc kỳ thiêng liêng của người Việt Nam. Hành động phá hoại quốc kỳ Việt Nam là xúc phạm tình cảm của nhân dân Việt Nam. Người phát ngôn Phạm Thu Hằng nói, chúng tôi yêu cầu Philippines xử lý nghiêm vụ việc, có các biện pháp ngăn chặn hữu hiệu hành vi này tái diễn, không để ảnh hưởng đến quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước. Tóm tắt sự việc là như vậy, còn chủ đề bàn luận của chúng ta trong video này là tại sao sự việc biểu tình này lại xảy ra và mục đích của nó có thể là gì. Sau khi sự kiện xảy ra, tôi có tìm kiếm thông tin trên báo chí của Philippines thì được biết nhóm biểu tình có tên là Makabayan Aliansang Makabansa. Tuy nhiên thông tin về nhóm này gần như không có gì, có vẻ như đây là một nhóm mới. Điều đáng lưu ý là cuộc biểu tình của nhóm này trước cửa sứ quán Việt Nam chỉ được rất ít báo chí Philippines đưa tin. Một trong số rất ít đó là tờ Manila Times. Mà tờ Manila Times thì lại là tờ báo mà trong vài tháng trở lại đây đã có nhiều bài viết với giọng điệu kích động chống Việt Nam. Đầu tiên là ngày 17 tháng 5, tờ này đăng bài viết có tên là Bên yêu sách ẩn mình nhưng nguy hiểm ở Biển Đông. Trong bài viết ấy, họ liệt kê lại quá trình hoạt động của Việt Nam trên quần đảo Trường Sa, khởi đầu từ việc dùng Mỹ nhân kế chiếm lại đảo Song Tử Tây thời Việt Nam Cộng Hòa, cho đến quá trình cải tạo mở rộng các đảo gần đây. Rồi từ đó, kết luận nói rằng Việt Nam là một mối đe dọa cho Philippines không kém gì Trung Quốc. Đến 16 tháng 7, tờ này đăng bài viết có tựa đề Việt Nam tăng cường quân sự hóa ở biển Tây Philippines. Trong bài viết, người ta nói rằng Việt Nam sẽ quân sự hóa các bãi đá ngầm bao gồm Phan Vinh, Tiên Nữ, Thuyền Chài. Bài viết nói rằng ba bãi đá ngầm này cũng nằm trong vùng tuyên bố chủ quyền của Philippines vì chúng nằm trong vùng đặc quyền kinh tế 200 hải lý của nước này. Ngày 21 tháng 7, tờ báo này còn đăng một bức tranh biếm họa với tựa đề là Việt Nam tăng cường quân sự hóa. Trong đó Việt Nam được vẽ thành hình một con cá mập đang há miệng. Phía trước miệng nó là mấy hòn đảo được ghi tên gồm Song Tử Tây và phía xa là đá Công Đo. Đến 27 tháng 7, tờ báo này đăng thêm một bài viết về chủ đề này với tựa đề Việt Nam xây dựng thêm cơ sở ở Trường Sa. Trong bài viết, nêu thêm một số chi tiết về hoạt động xây dựng cải tạo đảo của Việt Nam trên các bãi đá Tiên Nữ, Thuyền Chài. Những bài báo liên tiếp với ý tứ kích động cảm xúc chống Việt Nam của Manila Times trong vài tháng qua cho thấy tờ báo này có khuynh hướng không thân thiện với Việt Nam. Nhưng liệu họ có mối liên hệ nào với nhóm biểu tình đốt cờ Việt Nam hay không thì lại là điều chưa thể xác định được. Khi tìm hiểu về chủ sở hữu của tờ Manila Times, tôi tình cờ thấy một tin được tờ Rappel đăng vào ngày 16 tháng 5 năm 2017 với tựa đề Sếp lớn của Manila Times làm người PR cho Duterte. Trong đó nói rằng ông Dante Ang, chủ tịch danh dự của Manila Times, đã được Tổng thống Duterte chỉ định làm phái viên đặc biệt về quan hệ công chúng quốc tế. Như vậy là thấy được giữa ông Duterte với chủ của Manila Times có quan hệ gần gũi với nhau. Mà ông Duterte thì như chúng ta đã biết là có tư tưởng thân Trung Quốc và lạnh nhạt với Việt Nam. Một học giả Philippines là giáo sư Richard Heydarian trong bài viết hồi đầu tháng 6 trên Asia Times đã nói rằng ông Duterte không chỉ làm mất mặt những người đồng cấp Việt Nam bằng cách không đón tiếp một nhà lãnh đạo Việt Nam nào trong suốt 6 năm cầm quyền, mà ông ta còn ngày càng ngoan cố nhắc lại như một con vẹt những quan điểm của Bắc Kinh về tranh chấp biển. Tính thời điểm của cuộc biểu tình cũng đáng chú ý. Nó diễn ra đúng vào ngày mà Ngoại trưởng Philippines Enrique Manalo đến Hà Nội để thăm chính thức Việt Nam và đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 10 Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương Việt Nam-Philippines. Trong chuyến thăm và làm việc lần này của ông Enrique, hai nước đã nhất trí phối hợp xử lý các vấn đề phát sinh trên biển, theo như báo chí ở Việt Nam đưa tin. Còn tờ Philippines Star thì ngày 1 tháng 8 đăng bài viết với tựa đề Philippines tìm kiếm quan hệ mạnh mẽ hơn với Việt Nam và Lào. Cũng trong thời gian Ngoại trưởng Philippines thăm Việt Nam, có thông tin nói rằng Tổng thống Marcos sẽ sang thăm Việt Nam vào đầu năm 2024. Trong khi Ngoại trưởng Philippines đang ở Việt Nam để bàn chuyện tăng cường quan hệ hợp tác,
thì ở quê nhà lại có một nhóm người biểu tình đốt cờ Việt Nam. Đây có khác gì một cú chọc gậy bánh xe nhằm phá hoại nỗ lực ngoại giao của chính phủ Philippines. Mặc dù Philippines là một nước đa nguyên đa đảng, biểu tình là việc được cho phép, nhưng biểu tình kiểu này không thể là việc tự phát, mà hẳn là phải có người đứng sau chỉ đạo tổ chức nhằm phục vụ cho một động cơ chính trị nào đó. Động cơ ấy là gì thì hiện nay chúng ta chưa biết rõ, nhưng trước hết có thể phán đoán đang có một quá trình vận động chính trị ngầm ở Philippines nhằm phá hoại xu hướng xích lại với Việt Nam. Vậy ai có thể là người đứng sau những chuyện này? Cá nhân tôi cho rằng thế lực có động cơ nhất để làm việc đó chỉ có thể là những người thuộc phe thân Trung Quốc ở Philippines. Chương trình hôm nay xin dừng tại đây. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.